Vương gia bị thương rồi, toàn thân đông cứng, thân nhiệt quá thấp, lập tức chuẩn bị nước nóng để giúp vương gia xua lạnh. Nhanh lên. Vâng. Đạo sư nói, đây là bồn tắm cổ từ triều đại Đại Ngu. Không ngờ sau bao nhiêu năm, vẫn còn được bảo quản nguyên vẹn. Mưa sao băng anh tiên. Lần xuất hiện trước là 3.000 năm trước. Tối nay chúng ta sẽ chứng kiến hiện tượng vũ trụ hiếm có 3.000 năm một lần. Mưa sao băng 3.000 năm một lần. Vương gia, đêm qua trong doanh trại lại có 37 binh sĩ tử trận. Cứ tiếp tục như vậy, binh sĩ không chết trận, cũng sẽ chết vì lạnh hoặc đói. Nếu triều đình không cố tình cắt lương thực và quân trang, sao lại có binh sĩ chết vì lạnh? Dân chúng sao lại phải đổi con mà ăn? Hiện nay, bên ngoài còn 30 vạn, quân hung nô đang chờ sẵn. Vương gia lại, bản vương không sao. Hiện tại trong quân còn bao nhiêu ngựa? Còn lại, không đầy 2.000 con. Giết hết. Cho binh sĩ ăn. Vâng. Sao rơi như mưa? E rằng là điểm xấu. Chẳng lẽ chúng ta thực sự đã đến đường cùng? Phải chết ở đây sao? Dù có chết, quân Lăng Vương của ta cũng không lùi một bước. Quân Lăng Vương chiến tất thắng. Quân Lăng Vương chiến tất thắng. Có ám sát, bảo vệ vương gia. Đây là ám khí. Thứ này lại ấm áp. Thứ này tự nhiên có nhiệt độ. Chẳng lẽ là bảo vật từ sao băng rơi xuống? Để ta xem. Thật cứng. Nhưng thứ này, để trong lòng, ấm áp vô cùng. Vương gia, ngài cầm lấy. Túi sưởi của tôi đâu rồi? Sao lại rơi vào bồn tắm biến mất rồi? Tôi thử lấy cái khác xem. Lại biến mất rồi. Cái bồn tắm này chẳng lẽ thành tinh rồi? Còn nuốt được đồ vật, không nuốt được người chứ? Đồ nhỏ nuốt được, đồ lớn chắc chắn không được. Cả một cái chăn tơ tằm lớn thế này cũng biến mất. Tôi không tin. Này, lại một cái nữa. Quân y. Quân y có sao không? Nóng quá. Vương gia, cái này hình như là một cái chăn. Nhưng sao chăn này lại ấm áp thế? Và không phải là chăn bông. Vương gia, đây rõ ràng là chăn tơ tằm chỉ dùng trong cung đình. Nếu quân dân và binh sĩ của ta có được chăn như vậy, thì đã không có nhiều người chết vì lạnh. Nhưng hiện tại, một số binh sĩ còn không có quần áo che thân, đem chăn này cắt ra, cắt thành 10 phần, làm thành áo lót quân trang, phát cho kỵ binh tiên phong. Nhưng vương gia, ngài thì sao? Ngài chỉ mặc một chiếc áo xuân thôi. Kỵ binh là lực lượng chủ lực của quân ta, phát cho họ trước. Vâng. Cái này là gì vậy? Sao vậy? Chuyện gì thế? Gạo. Đúng là gạo. Đây là bánh làm từ bột mì. Đây là nước suối. Vương gia, nước suối này lại có thể đựng trong chai mềm. Chẳng lẽ thần linh thật sự hiển linh? Sao băng rơi xuống?
không phải là điểm xấu, mà là điểm lành, ha ha. Người đâu? Ta muốn tạ ơn thần linh. Kính thưa thần linh, triều đại Đại Ngu đang lúc nguy nan. Nếu được thần linh thương xót, ban cho dân chúng cơm áo, cho binh sĩ con đường sống. Hoàng thất thứ 7, Tiêu Trạch Xuyên, nguyện dùng cái chết để hiến tế, phụng sự thần linh. Triều đại Đại Ngu. Không thể nào. Xin chào, tôi không phải thần linh. Tôi tên là Lâm Tô Tô, là một cô gái bình thường. Thần linh sao vẫn chưa trả lời? Vương gia, thần linh sẽ không bỏ rơi chúng ta chứ? Tôi không cần ngươi hiến tế mạng sống. Ngươi hãy sống tốt. Thiếu gì cứ viết cho tôi sẽ cố gắng giúp đỡ các ngươi. Thật là nhân từ. Tài khoản trừ 3.000 tệ, trừ 5.000 tệ. Số dư của bạn không đủ, vui lòng đổi thẻ thanh toán. Lâm Tô Tô à, Lâm Tô Tô, bản thân cậu còn là sinh viên đại học, lấy đâu ra tiền nuôi nhiều người như vậy? Nhưng tôi cũng không thể đứng nhìn họ chết. Lại tạ thần linh. Biên cương chiến sự căng thẳng, trong thành tuyết rơi lạnh giá, dân chúng thiếu cơm áo. Xin thần linh ban cho lương thực và quần áo giữ ấm. Trạch Xuyên không biết lấy gì báo đáp. Vương gia, vàng bạc châu báu đã mang đến. Chỉ có những thứ tầm thường này để dâng lên thần linh. Đợi sau này, Trạch Xuyên nhất định sẽ vì ngài xây dựng đền thờ, viết sách lưu danh. Đồ tầm thường cũng tốt. Bán những thứ tầm thường này, mua đồ cho các ngươi. Phát tài rồi, phát tài rồi. Cái gì? Một thỏi vàng này tương đương hiện tại là 30 vạn. Vậy những thứ này có phải là cô Lâm không? Gạo dầu mì mặt cô đặt đã giao đến. Nhanh thế. Nhiều thế. May mà nhà tôi ở tầng 1, không thì chắc tôi gãy tay mất. Vương gia, những đồ trước ngài đều không ăn, mà chia hết cho binh sĩ. Đây là miếng bánh cuối cùng trong doanh trại, ngài hãy ăn đi. Bản vương không đói, cứ để đó đã. Nếu thần linh vẫn chưa phản hồi, chúng ta thật sự không còn đường sống. Triều đình e ngại chúng ta không cấp lương thảo, chẳng lẽ chúng ta lại một lần nữa bị thần linh bỏ rơi? Đến rồi. Đến rồi, thật sự đến rồi. Thần linh không bỏ rơi chúng ta, ngài đã ban cho chúng ta lương thực và hy vọng, ngài quả thật không thất hứa. Kỵ mãnh, gọi tất cả binh sĩ dậy, chia những thứ này đi, để họ no bụng. Vâng. Ăn uống đã xong. Lược chú Trương, cháu muốn đặt 20.000 bộ quần áo thu và 10.000 áo len áo bông, 5.000 đôi giày, loại bền chắc một chút. À đúng rồi, chú biết chỗ nào bán đồ điện không? Bán buôn mặt trời nhỏ à? Hẳn. Thám tử báo cáo, Lăng Vương không biết từ đâu đã nhận được một lượng lương thực, vậy thì sao? Có lương thực cũng không thể chống chọi được cái lạnh khắc nghiệt nơi này, chỉ là cố gắng trong tuyệt vọng thôi. Đúng vậy, nghe nói Lăng Vương suýt nữa đã chết cóng. Tiêu Trạch Xuyên, dù cho ngươi là chiến thần của triều đại Đại Ngu thì cũng làm sao? Chúng ta có quần áo làm từ da thú, còn triều đình của các ngươi thì không gửi cho các ngươi một chiếc áo đông nào. Tất cả chuẩn bị sẵn sàng, 3 ngày nữa chúng ta sẽ tấn công và ăn thịt những con cừu 2 chân đó. Giết, giết, giết.
Chủ tiệm, tôi muốn mua 2.000 cái mặt trời nhỏ, thêm 2.000 cái nữa. Máy phát điện năng lượng mặt trời phải có sẵn, 2.000 cái. Được thôi, nhưng tôi không có sẵn, phải nhập từ Bình Dương về. Không được, phải có sẵn ngay, tôi trả gấp đôi giá. Cô đang làm khó tôi đấy. 5 lần, đồng ý. Đã đến thời gian hẹn với thần linh. Lần này, nhớ lương thực thần linh ban tặng. Trong thành không còn ai chết đói. Lần này thần linh còn ban cho chúng ta quần áo chống rét. Tôi không mong cầu gì nhiều, chỉ cần một bộ quần áo mới là được. Đây là áo đông sao? Sao lại mỏng nhẹ đến vậy? Để tôi xem. Vừa đặt lên tay nó đã ấm ngay lập tức. Quả là thứ chỉ có thần linh mới được dùng, tốt thật đấy. Vương gia, ngài xem đôi giày này. Rõ ràng không phải da bò, nhưng lại ấm hơn cả da bò. Giờ đây, binh lính của chúng ta sẽ không còn sợ hành quân đường dài nữa. Tốt quá. Đây lại là cái gì? Mặt trời nhỏ. Thần linh lại ban cho chúng ta mặt trời. Trời không diệt quân Lăng Vương ta. Thứ này thật sự giống như mặt trời. Lại gần là thấy nóng rực. Thần linh quả đúng là thần linh. Còn áo thu này quả thật rất ấm. Đây không chỉ là áo thu, mà còn có thể sánh ngang áo đông. Từ nay trong thành sẽ không còn ai chết cóng nữa. Thần linh đã ban cho chúng ta mặt trời. Lui xuống đi. Thần linh ban cho chúng ta hơi ấm mặt trời, chúng ta lại không thể làm gì được cho ngài. Thật đáng xấu hổ. Đừng gọi ta là thần linh nữa, hãy gọi ta là Tô Tô. Bạn bè của ta đều gọi ta như vậy. Tô Tô. Vàng bạc đã đổi gần hết rồi. Tiếp theo là đến lượt ngươi. Người ấy tốt như vậy, ta nhất định phải giúp người ấy thắng trận này. Này chú Lưu, chú có quen ai làm vũ khí lạnh không? Đã phát hết quần áo và mặt trời nhỏ cho quân đội. Hôm qua không có ai chết, thậm chí không có ai bị cóng. Nhưng hiện tại quân ta chỉ có chưa đầy 1 vạn binh lính, làm sao có thể đối đầu với 30 vạn quân hung nô. Vương gia vẫn nên tìm cách tăng viện thôi. Triều đình đã từ chối điều quân. Trận chiến này chỉ có thể do quân Lăng Vương tự chiến đấu. Báo. Vương gia, quân địch đang ở ngoài thành, dàn trận chuẩn bị công thành. Lại nhanh đến vậy sao? Thám tử trong thành, sao vẫn chưa truyền tin ra? Hẳn, thám tử đó đã bị Tiêu Trạch Xuyên tìm ra và giết. Cái gì? Bắt được vài thám tử thôi mà. Hắn thiếu quân bị, quân Lăng Vương. Kỵ binh áo đen, toàn dùng đồ sắt vụn. Hoàn toàn không đáng sợ. Theo ta ra khiêu chiến. Giết. Giết. Kỵ binh đã thay áo chống rét và giày mới, nhưng vũ khí của họ hư hỏng nặng, dù có ra khỏi thành cũng không địch nổi quân Hồ Nô đâu. Hiện còn bao nhiêu tên và quân bị? Tên không đủ 2.000 cây, đao kiếm phần lớn hư hỏng, chỉ có kỵ binh áo đen trung bình 2 người mới có 1 thanh kiếm, còn lại binh lính chỉ dùng nông cụ. Rõ ràng thần linh đã giúp chúng ta, sao vẫn khó khăn đến vậy? Vương gia, hay là chúng ta cầu cứu thần linh đi, ngài ấy chắc chắn có cách. Thần linh đã giúp chúng ta quá nhiều rồi, lại đòi hỏi thêm. Chẳng lẽ muốn thần linh đánh trận thay ta sao? Ha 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 ha. Quân Lăng Vương sợ rồi, đến ra thành nghênh chiến cũng không dám. Theo ta đánh vào. Đàn ông giết hết, đàn bà cướp sạch. Vương gia, để tướng này xuống ứng chiến. Mang cung tên của ta đây. 5.000 bộ áo giáp ngươi cần, và 5.000 thanh đao, kiếm, giáo, cung, cùng 20.000 mũi tên đều ở đây cả. Được, chủ tiệm, tôi lấy hết. Ở đây có loại thuốc nổ phá núi không? Cái này tôi làm gì có. Không có, đây là vật phẩm bị kiểm soát. Ô,
Ý tôi là, ở đây có loại pháo có sức công phá mạnh không? Tôi sẵn sàng trả giá cao. Tôi trả gấp 5 lần, có chuyện gì tôi tự chịu trách nhiệm. 50 vạn, đồng ý, đi thôi, đi thôi. Chết tiệt, suýt nữa đã lấy mạng tên Hồ Nô Hãn rồi. Tiêu Trạch Xuyên, người không lấy được mạng ta. Đến lượt ta rồi. Xông lên. Toàn bộ kỵ binh áo đen, theo ta ra thành nghênh chiến. Tuân lệnh. Vương gia, Tam quân không thể không có chủ tướng, sao có thể để ngài tự mình ra trận? Hãy để tướng này dẫn quân đi. Đi cái gì? Nhà ngươi còn có mẹ già và vợ con. Vương gia, để tướng này đi thay ngài. Đủ rồi, hai người đều là nam nhi tốt của gia đình, cũng là nam nhi tốt của Đại Ngu, không có lý do ai phải chết, ai phải sống. Quân áo đen là thân binh của ta, phải do ta tự mình dẫn ra thành. Vương gia, thần minh đã có tin tức rồi, nói rằng 2 canh giờ sau quân bị do thần minh gửi đến, chắc chắn đều là những thứ phi thường. Lần này chúng ta nhất định sẽ giữ được, nhưng vẫn phải đợi 2 canh giờ. Lần trước quân Lỗ suýt nữa đã đánh vào thành, quân Hắc Giáp cũng thương vong quá nửa, lần này còn nghiêm trọng hơn. Các người hãy bảo vệ thần minh, 2 canh giờ này bản vương nhất định sẽ giữ vững. Quân Hắc Giáp, theo ta ra thành nghênh địch. Tuân lệnh. Phóng. Giết. Giết. Người mau đi, ta sẽ bảo vệ ngài thoát ra. Sao mới qua 1 canh giờ? Vương gia, ngài nhất định phải cố gắng giữ vững. Tiêu Trạch Xuyên, người nhất định phải cố gắng giữ vững. Vương gia, người đi trước đi. Nói nhảm cái gì vậy? Là ta dẫn các ngươi ra đây, tất nhiên phải đưa các ngươi về. Ha ha ha, vương gia, nộp mạng đây. Cây nỏ thần do thần minh gửi quả nhiên là lợi hại, lại được làm bằng tinh thiết. Các huynh đệ, cầm vũ khí lên, theo ta ra thành, nghênh tiếp vương gia. Tuân lệnh. Vương gia, thần minh đã cứu chúng ta sao? Đúng vậy, có quân bị của thần minh, chúng ta nhất định sẽ giữ được. Vương gia, đây là thứ thần minh đặc biệt gửi cho ngài. Chúng tướng sĩ, theo ta ra nghênh địch. Tuân lệnh. Khả hãn, quân đội của Lăng Vương đột nhiên khí thế dâng cao, không biết từ đâu có được vũ khí, chúng ta thật sự không thể đánh vào được. Tiêu Trạch Xuyên rốt cuộc từ đâu có được nhiều vũ khí như vậy, uy lực lại lớn đến thế. Rút lui, mau rút lui cho ta. Tuân lệnh. Vương gia, chúng ta tuy giữ được thành, nhưng tình trạng thương tích của vương gia rất nghiêm trọng. Không được, ta phải đi cầu thần minh cứu vương gia. Đây là vì sao? Máu. Chẳng lẽ hắn bị thương rồi? May mà ta còn dự trữ một ít thuốc. Tiêu Trạch Xuyên, ngươi đợi đấy, ta sẽ gửi thuốc cho ngươi ngay. Nguy hiểm quá, suýt nữa thì rơi xuống rồi. Những thứ này đều là dụng cụ cứu thương trên chiến trường, cách sử dụng đều được ghi rõ trên đó. Tiêu Trạch Xuyên, người nhất định phải sống sót. Lưu Quân Y, tình hình vương gia thế nào rồi? Do vết thương quá nặng, thuốc thảo dược trong quân đã dùng hết. Ta chỉ có thể băng bó sơ qua cho ngài, phần còn lại chỉ có thể xem ý trời.
đến rồi. Thần Minh đã gửi thuốc thảo dược đến. Sao lại không phải thuốc thảo dược? Tại sao lại có một cây kim bạc cắm trên đó? Lưu Quân Y, những thứ này có thể chữa được vết thương của vương gia không? Những loại thuốc này tôi cũng chưa từng thấy bao giờ, và dường như phải tiêm vào mạch máu. Nguy hiểm như vậy, nếu vô tình khiến thương tích của vương gia trầm trọng hơn thì không thể đảm đương nổi. Tôi tin cô ấy. Làm đi. Vết thương của Trạch Xuyên đã không sao, quân hung nô đã rút lui cách xa 20 dặm. Đại quân của Lăng Vương đại thắng. Tô Tô, Trạch Xuyên không phụ lòng ngươi. Không sao là tốt rồi. Không sao là tốt rồi. Cái thùng này hình như trước đây chưa từng truyền sinh vật sống. Biết đâu, có thể truyền người qua được. Lộc, xin hỏi có phải là cô Lâm Tô Tô không? Chiếc bát gốm Thái Vân của cô đấu giá đã được giao dịch thành công, nhưng đối phương muốn gặp mặt để giao dịch, nhất định phải gặp mặt sao? Được thôi, hiện tại tôi rảnh. Đúng vậy, chính là nó. Tôi sống cả đời người, cuối cùng cũng có cơ hội được nhìn thấy nó. Giám đốc, chiếc bát này rốt cuộc có lai lịch gì? Sao ông lại xúc động như vậy? Ôi chà, thất lễ quá. Nếu tôi không nhìn lầm, chiếc bát này xuất phát từ triều đại Đại Ngu cách đây 3.000 năm. Triều đại Đại Ngu mặc dù chỉ tồn tại vỏn vẹn 50 năm, tài liệu còn lại rất ít. Cô Tô Tô, chiếc bát của cô rất có thể sẽ trở thành bằng chứng duy nhất chứng minh sự tồn tại của triều đại Đại Ngu chỉ 50 năm. Giám đốc, ông có biết họ diệt vong như thế nào không? Ôi chà, triều đại Đại Ngu nội loạn ngoại xâm. May mắn xuất hiện một vị chiến thần hiếm có, Hoàng thất tử Tiêu Trạch Xuyên. Đáng tiếc tuổi còn trẻ, đã hy sinh nơi biên cương. Khi mất, mới chỉ 23 tuổi. Sau khi ông ấy mất, triều đại Đại Ngu nhanh chóng bị hung nô tiêu diệt. Cái gì? Cô Tô Tô, tôi sẽ lập tức chuyển tiền cho cô. Nếu cô còn có cổ vật nào khác, đừng quên tôi nhé. Ồ, được thôi. Vậy tôi xin phép đi trước. Một 10.000.000, 10 vạn, 10 phương, 10 tỷ. Tiêu Trạch Xuyên, chúc mừng các ngươi đại thắng. Tôi tự tay làm tôm hùm đất để khao các ngươi, còn có cả bia nữa. Vương gia, thứ này là gì vậy? Thần Minh nói, thứ này gọi là tôm hùm đất. Hả? Thứ này là tôm? Cái này có ăn được không vậy? Loại tôm hùm đất này nhìn có vẻ rất kỳ lạ, e rằng có độc tố. Còn loại bia này, cái này mùi gì vậy? Sao giống mùi nước tiểu ngựa vậy? Thần nữ ban tặng, chắc chắn là thứ tốt. Tôi xin phép thử trước. Ăn thật rồi. Cái này ngon quá đi. Ngon thật, tôi cũng muốn nếm thử đi. Bia hoa. Cái này gọi là tôm hùm đất. Không biết đã dùng loại gia vị đặc biệt nào. Ngon thật đấy. Còn loại bia đựng trong chai thủy tinh này, tôi nếm thử. Sao cái này giống nước tiểu ngựa vậy? Bia phải uống từng ngụm lớn mới ngon, Thần Minh nói. Rượu phải uống từng ngụm lớn. Uống từng ngụm lớn. Ha ha ha. Quả nhiên là ngon. Nước tiểu ngựa cũng ngon. Tôi nếm thử.
Ngon thật đấy. Trận chiến lần này nhờ có mọi người. Mời mọi người một chén, mời vương gia, mời thần minh, mời vương gia, mời thần minh. Bia hoa. Ăn đi, được. Chết đi, vương gia cẩn thận. Nói, ai sai ngươi đến ám sát vương gia, ta bị bắt, là do kỹ năng của ta kém cỏi. Vương gia, hắn ta chết rồi. Sát thủ đã lẩn trốn trong quân đội của Lăng Vương ta mà chúng ta lại không phát hiện ra. Chắc chắn là phe thái tử thấy chúng ta thắng trận, đã không thể chờ đợi được nữa. Chúng ta dùng sinh mạng bảo vệ biên cương, còn thái tử chỉ biết tranh quyền đoạt lợi, sợ rằng ngài sẽ đe dọa đến hắn. Người như vậy làm thái tử, chúng ta sau này liệu có còn đường sống không? Vương gia, thần minh lại gửi thư đến rồi, lần này rất đặc biệt, ngài hãy đến xem ngay đi. Vương gia, thần minh lại gửi cho chúng ta một số trang bị quân sự mới, còn có cả những loại thuốc này. Lần này, binh lính của chúng ta sẽ không còn phải sợ không có thuốc thang mà chờ chết nữa. Vương gia, đây là cái gì vậy? Phân bón. Chẳng lẽ là loại phân bón dùng trên ruộng đồng? Tôi đã gửi cho ngài một ít hạt giống và phân bón phù hợp trồng vào mùa đông. Có những thứ này, không cần bao lâu nữa, các người sẽ có thể tự lực cánh sinh. Đây là hạt giống và phân bón mà thần minh ban tặng cho chúng ta, muốn nói với chúng ta rằng cho người cá không bằng cho người cần câu. Ngài ấy muốn chúng ta đều được sống. Thần minh. Thật tốt quá. Đúng vậy. Thần minh đã ban tặng cho chúng ta vô số thứ. Còn các ngươi ngày ngày chỉ biết đòi hỏi, lại còn mong thần minh gửi tôm hùm đất cho. Không biết dâng lên thần minh một chút gì sao? Tôi có bảo vật, tôi sẽ đi lấy ngay, lập tức dâng lên thần minh tất cả. Tôi cũng đi. Đây là toàn bộ tài sản của tôi xin dâng lên thần minh. Đây là bức tranh sơn thủy tôi yêu thích nhất, cũng xin dâng lên thần minh. Ơn của thần minh, chúng tôi không biết lấy gì báo đáp. Ngọc bội này là di vật của vương mẫu Trạch Xuyên, mong ngài đừng chê. Đợi khi quân đội trở về triều đình, Trạch Xuyên nhất định sẽ bẩm báo với phụ hoàng, xây dựng miếu thờ cho ngài. Cái này, đây không phải là ngọc bội trong luận văn của tôi sao? Chẳng lẽ hắn thật sự là Lăng Vương của triều đại Đại Ngu? Tiêu Trạch Xuyên, tôi có thể hỏi tuổi của cậu hiện tại không? Điều này rất quan trọng với tôi. Tại sao thần minh lại hỏi tuổi của tôi? Tất nhiên là được. Trạch Xuyên năm nay 20. Giám đốc Lưu nói rằng cậu ấy sẽ chết ở tuổi 23, vậy tôi còn 1 năm nữa để có thể giúp cậu ấy. May mắn thay. Nhưng nếu tính theo tuổi âm, Trạch Xuyên đã 23 tuổi. Cái gì? Vương gia, không ổn rồi. Quân gia, xin hãy tha cho đứa bé này. Chuyện gì vậy? Vương gia, đứa bé này đói quá, nên đã lẻn vào quân doanh trộm lương thảo. Vương gia, cha nó đã tử trận, mẹ nó lại bị người hung nô ăn thịt. Đứa bé này thật sự quá đói, nên mới phạm lỗi. Ngài muốn giết thì giết tôi, xin hãy tha cho đứa bé. Kỳ Mãnh, ngày mai tập hợp dân chúng trong thành, tập trung lại. Tuân lệnh. Còn đứa bé này, cha của nó là binh sĩ trong quân đội của Lăng Vương ta, vậy nó cũng là con của quân đội Lăng Vương. Lần này ta sẽ không truy cứu, nhưng tuyệt đối không được có lần sau. Đa tạ vương gia. Kỳ Mãnh, tăng cường nhân lực canh giữ lương thảo, nếu còn tái phạm sẽ xử theo quân pháp. Bà con ơi, hãy đến đây, xếp hàng nhận lương thực và hạt giống. Có lương thực rồi. Lương thực mang về, hãy ăn tiết kiệm. Hạt giống mang về, hãy trồng cẩn thận. Bà ơi, cháu còn muốn cái này nữa, lạnh quá, tuyết rơi nhiều thật đấy. Cảm ơn.
Lăng Vương là vị vương gia tốt nhất mà tôi từng gặp. Không chỉ phát lương thực, mà còn có cả hạt giống. Như vậy, chúng tôi sẽ không còn phải chịu đói nữa. Nơi này lạnh như vậy, hạt giống liệu có sống được không? Còn chưa chắc. Đi thôi, tuyết rơi rồi. Năm nay tuyết lớn đến sớm thế này. Xong rồi. Trận tuyết lớn này bao giờ mới dừng đây? Đây là trời cao. Muốn chúng ta chết sao? Ôi, không sao chứ. Nhanh lên. Biên cương tuyết lớn, đất đai đóng băng. Dân chúng vẫn chết rét vô số. Mong thần minh thương xót lại ban xuống mặt trời, cứu dân chúng khỏi băng tuyết. Trạch Xuyên bái tạ. Cứ tiếp tục thế này không ổn, tôi phải nghĩ cách mới được. Được rồi. Cô đã thấy mấy thứ này rồi. Tôi chuyên dùng để làm nhà kính trồng trọt, toàn là vật liệu tốt nhất. Được, vậy trước tiên hãy giao cho tôi 5.000 nhà kính. Bao nhiêu? Cái này 5.000 cái. Cô gái ơi, cô cần nhiều như vậy sao? Hắn có người không? Ngài yên tâm đi, tôi có rất nhiều người. Tốt. Đây chính là nguyên liệu trồng trọt trong nhà kính. Tôi đã đặt video hướng dẫn lắp đặt trong máy tính bảng. Nếu có gì không hiểu, cứ hỏi tôi. Đây là thứ mà thần linh ban cho chúng ta để trồng trọt. Tôi không hiểu, nó dùng như thế nào? Vương gia, thần linh có nói cách sử dụng những nông cụ này không? Ai? Đây là cái gì? Thần linh đã sắp đặt sẵn rồi, tất cả mọi thứ đều ở trong cuốn sách này. Đây là sách sao? Sao lại không có chữ? Và nó không phải làm từ giấy. Chẳng lẽ đây là thiên thư vô tự mà thần linh ban tặng? Ôi Lưu Quân Y, cậu còn ngốc hơn cả tôi à? Thiên thư vô tự thì dạy chúng ta thế nào được? Ai? Thiên thư vô tự sáng lên rồi. Vương gia, đây chẳng phải là ngài sao? Ai ra? Đúng rồi, họ chắc không biết dùng máy tính bảng đâu nhỉ? Hóa ra hắn đẹp trai như vậy. Yên tâm, tôi nhất định sẽ khiến anh không chết. Đây là cách sử dụng máy tính bảng. Có gì không hiểu cứ hỏi tôi. Lưu quản lý, sao ông lại đến đây? Tôi đến là để hỏi, cô còn có cổ vật thời Đại Ngu muốn bán không? Ai? Chẳng lẽ đây là ngọc bội tùy táng của Lăng Vương Tiêu Trạch Xuyên, tiểu thư Tô Tô? Ngọc bội này cô định bán giá bao nhiêu? Bao nhiêu tôi cũng mua. Xin lỗi quản lý, cái này tôi không bán. Ông đến đúng lúc, tôi muốn hỏi, Tiêu Trạch Xuyên chính xác là chết như thế nào? Hắn, theo sử liệu ghi chép, là trong trận chiến với Diện Nô, bị cướp mất lương thảo. Cuối cùng, quân lính kiệt sức tử trận. Vậy thì tôi yên tâm rồi. Không, ý tôi là, nếu hắn có đủ lương thảo thì đã không chết, đúng không? Tôi đã gửi cho hắn rất nhiều lương thảo, chắc chắn không sao. Tiểu thư Tô Tô, cô thật sự là một đứa trẻ tốt bụng. Nhưng thế giới này không có chữ nếu. Lịch sử là không thể thay đổi. Tôi không tin. Tôi thậm chí có thể sở hữu cái bồn tắm liên lạc với Đại Ngu, Tiêu Trạch Xuyên. Lần này, tôi nhất định sẽ không để anh chết. Cái ống nhòm này có thể nhìn xa 500 mét, rất tốt để săn bắn và quan sát. Nếu có thể nhìn xa hơn nữa thì tốt. Đây chính là thần linh ban cho chúng ta để chờ đợi. Thứ này trông không giống sinh vật sống. Chẳng lẽ đang ngủ đông? Thứ này lại có thể bay. Bên trong này lại có thể nhìn thấy chúng ta. Thần linh nói vật này gọi là máy bay không người lái. Điều khiển nó có thể thăm dò phạm vi 10 dặm, thăm dò phạm vi ngoài 10 dặm. Như vậy, chúng ta có thể thăm dò mọi hành động của quân hung nô. Tốt quá, như vậy cũng không sợ hung nô đánh lén chúng ta nữa. Đúng, các người ai muốn thử, để tôi cũng muốn thử. Được rồi. Truyền lệnh xuống, tập hợp quân lính. Kỵ Mãnh, người dẫn một đội quân, từ đêm nay sẽ trả đũa. Ăn miếng trả miếng. Tuân lệnh. Cái gì vậy?
Thứ đó lượn trên không quân ta, đây là cái gì vậy? Chắc chắn là thần ưng giáng trần, thần ưng giáng xuống trên quân ta. Trận này chắc chắn đại thắng. Trận này chắc chắn đại thắng. Khả hãn đến rồi. Khả hãn. Đây thật là thần tích. Nhanh. Chuẩn bị đàn tế trời. Tuân lệnh. Khả hãn, quân Lang Vương đang đánh lén sườn ta, nhưng khi chúng ta phát hiện, họ lại rút lui. Làm sao họ biết được tình hình doanh trại ta? Và còn như thần tiên, đánh xong là chạy. Tiêu Trạch Xuyên, ngươi đừng tưởng chỉ có ngươi biết đánh lén. Chuẩn bị. Ta sẽ không chịu thiệt thòi này. Tuân lệnh. Chúc chúng ta thành công chiếm được doanh trại hung nô. Tốt quá. Tiêu Trạch Xuyên, ngươi phải cẩn thận, lương thảo trong quân, không thể để quân hung nô cướp đi. Tôi không thể nói với hắn là người trong sách lịch sử của tôi. Tóm lại, ngươi cẩn thận một chút, chắc chắn không sao, chỉ cần lương thảo không sai, các ngươi chắc chắn sẽ ổn. Trạch Xuyên, xin tuân theo lời dạy. Hôm nay là sinh nhật con muốn ăn gà công nghiệp và đi chơi công viên. Được, hôm nay là sinh nhật con là nhất. Bố mẹ sẽ cùng con ăn gà công nghiệp. Tô Tô, dường như tâm trạng ngài không tốt. Có điều gì không ổn sao? Trạch Xuyên nhất định sẽ sửa đổi, không phải ngài. Thực ra, hôm nay là sinh nhật tôi, nhưng không có ai cùng tôi ăn gà công nghiệp. Tôi từ nhỏ đã là đứa trẻ mồ côi, mỗi lần sinh nhật đều chỉ có một mình. Hy vọng sinh nhật năm sau sẽ có người cùng tôi ăn gà công nghiệp. Tác phẩm điêu khắc của Trạch Xuyên còn non nớt, không có hình ảnh của Tô Tô, chỉ có thể dựa theo tưởng tượng. Chúc Tô Tô sinh nhật vui vẻ, bình an mỗi năm. Đây là tôi sao? Cảm ơn bạn, Tiêu Trạch Xuyên. Tôi chưa từng nhận được món quà ai đó tự tay làm bao giờ. Rất đẹp. Tôi rất thích. Tô Tô, tôi còn một món quà nữa muốn tặng ngài. Chúc thần linh luôn tươi cười, tốt nhất là gửi thêm nhiều gà công nghiệp đến. Chúc thần linh không bệnh tật. Chiến tranh sớm kết thúc, để các binh sĩ sớm được đoàn tụ với gia đình. Chúc thần linh luôn vui vẻ, gửi thêm nhiều thuốc đến nhé. Chúc thần linh có thịt ăn. Ha ha ha. Tiêu Trạch Xuyên ở đây, cùng với dân chúng và binh sĩ. Chúc thần linh bình an vui vẻ, vạn sự như ý. Cảm ơn bạn, Tiêu Trạch Xuyên. Đây là món quà tôi từng nhận được, tốt nhất trong đời. Dám đánh lén lúc nửa đêm. Đợi ta cướp lương thảo của ngươi, xem ngươi còn chống cự thế nào. Đây là gạo và đồ giữ ấm. Kỳ lạ, triều đình Đại Ngu rõ ràng đã cắt nguồn tiếp tế của hắn rốt cuộc lấy những thứ này từ đâu? Chẳng lẽ thật sự có thần linh giúp đỡ? Đại nhân, ngài xem, thứ này trông rất kỳ lạ, chỉ là không biết nó dùng để làm gì. Kệ nó là gì, đồ của Tiêu Trạch Xuyên chắc chắn là thứ tốt, nhanh, mau chuyển đi. Vâng. Quả nhiên như vương gia dự đoán, người bên trong ra đây. Đã đoán trước các ngươi sẽ không dễ dàng từ bỏ, không ngờ các ngươi dám lẻn vào thành trộm lương. Không thể nào, chúng ta rõ ràng đi đường bí mật, làm sao ngươi biết chúng ta vào? Chúng ta đương nhiên có cách của chúng ta. Làm sao bây giờ? Một mất một còn. Nếu chúng ta không lấy được thì các ngươi cũng đừng hòng giữ lại lương thực này. Các ngươi dám đốt lương? Nhanh, mau chữa cháy, đó là lương thực quan trọng nhất của chúng ta, mau chữa cháy. Lại đây.
Làm sao bây giờ? Nhiều lương thực thế này, đúng vậy, đều mất hết rồi. Chúng ta không thể lại phải chịu đói chứ. Vương gia, đã dập tắt rồi. 50 kho lương thảo bị thiêu rụi. Và cái gì? Và tất cả quần áo đều bị cháy. Cả đồ giữ ấm dự trữ đều bị thiêu rụi hết. Làm sao bây giờ? Hạt giống của dân chúng vừa mới gieo trồng chưa được bao lâu, quần áo giữ ấm lại rất phức tạp để làm ra. Cứ tiếp tục như vậy, trong thành sẽ có thêm rất nhiều người chết. Tô Tô, Lỗ Nô đã đốt sạch lương thảo và vật tư của chúng ta. Kế hoãn binh trước đây là không còn tác dụng nữa. Cái gì? Anh đợi đấy, tôi đi mua vật tư ngay bây giờ. Xin chào, tôi muốn mua 500 cân gạo cứu người. Chú Trương, tôi còn muốn mua 10.000 bộ quần áo thu. Cái gì? Hết hàng rồi. Cả thành phố đều hết hàng. Sự xuất hiện của công nghệ mới trong nhà máy dệt, có rất nhiều máy dệt bị loại bỏ. Thiệt hại gần 20 triệu. Bên họ không có quần áo để mặc, bên chúng ta lại còn phải loại bỏ quá nhiều thứ. Có rồi. Giám đốc Lưu, anh có quen ai làm trong nhà máy dệt không? Tôi muốn mua toàn bộ máy may của họ. Giám đốc, bên anh ngoài số vải này còn bao nhiêu máy may vậy? Cô cần bao nhiêu cũng có. Tốt quá, tôi mua hết. Cảm ơn cô Lâm rất nhiều. Cô không biết đâu, nhà máy chúng tôi những năm nay bị đối thủ nước ngoài đàn áp ác ý, suýt nữa không trả được lương. Nhờ số tiền của cô, chúng tôi mới có thể hồi sinh. Khoảng bao lâu thì giao hàng? Ngay bây giờ có thể giao. Tốt quá. Tiêu Trạch Xuyên, cậu đợi đấy. Lần này tôi sẽ tặng cả nhà máy may cho cậu. Vương gia, sao thần linh vẫn chưa có tin tức gì? Đừng nóng vội, giờ còn chưa đến. Đến rồi. Đến rồi. Là lương thực đến rồi. Đây là vải vóc. Sao lại có chất liệu tốt như vậy? Nếu may thành quần áo, sẽ ấm áp biết bao. Nhìn thấy những thứ này, các người đã vui mừng khôn xiết. Nói cho các người biết, thần tích còn không chỉ có vậy đâu. Lần này không nghi ngờ thần linh nữa. Tôi là một kẻ thô lỗ, sau này sẽ không bao giờ nghi ngờ nữa. Tôi cam đoan. Đây là vật gì vậy? Vật này được gọi là máy dệt. Người không nói là thợ may có khả năng 5 ngày may một bộ áo đông sao? Có thứ này, một ngày làm được 10 bộ. Lại có bảo vật máy dệt như vậy, thần linh quả thật quá lợi hại, lại không ngần ngại ban tặng thứ này cho chúng ta. Mau triệu tập phụ nữ trong thành, mỗi người mỗi tháng 20 cân gạo, 1 thùng dầu, 1 túi muối để họ may quần áo. Vâng. Ngài xem. Máy dệt này quả thật kỳ diệu. Chưa đầy 1 canh giờ đã dệt được nhiều quần áo như vậy. Hơn nữa, dùng vải vóc thần linh ban tặng, quần áo này cũng rất ấm áp và bền hơn nhiều. Tin rằng không lâu nữa, tất cả binh sĩ đều sẽ được mặc những bộ quần áo giữ ấm mùa đông này. Không chỉ trong quân đội, có lẽ một thời gian nữa, người dân cũng sẽ được mặc loại quần áo mùa đông này. Thần linh đã giúp chúng ta như vậy, chúng ta nên bắt đầu tự cứu mình. Nguyệt, đây là viết cái gì vậy? Này, tiểu huynh đệ, tôi không biết chữ. Trên này viết gì vậy? Vương gia muốn chiêu binh đánh hung nô, mỗi người mỗi tháng đều được phát lương thực, không chỉ đàn ông, mà cả phụ nữ cũng cần. Tôi cũng đi. Phụ nữ cũng phải đi đánh trận sao? Không phải, phụ nữ chiêu binh để trồng trọt, may quần áo mùa đông, cung cấp quân nhu và lương thảo cho quân đội. Vậy phụ nữ có được phát lương thực không? Có chứ. Vương gia của chúng ta nói, đánh đuổi giặc, cần binh sĩ và dân chúng cùng nhau, đồng lòng, bảo vệ đất nước. Vậy, tính tôi một người. Tên, Trương Thị. Tôi đi, tôi cũng đi. Binh sĩ đại ngu, chúng đã quá ngạo mạn. Hãy để chúng thấy sự phẫn nộ của chúng ta. Giết! Rút lui, tất cả rút lui ngay.
nhanh lên. Tô Tô, nhờ có vật tư của cậu, chúng ta đã thắng trận đầu tiên chống lại hung nô. Bọn hung nô đã rút lui cách đây 30 dặm. Tiêu Trạch Xuyên, chúc mừng anh. Anh lại thắng trận nữa, và còn là chủ động tấn công. Tất cả là nhờ có ngài. Tô Tô, nhờ sự xuất hiện của ngài mà chúng ta mới có hy vọng. Này, Tô Tô, cô đã từng hỏi tôi, Tiêu Trạch Xuyên chết như thế nào phải không? Đúng vậy, Lưu quản lý, ông đã nói với tôi rằng anh ấy chết vì thiếu lương thực trong chiến trận. Tôi đã biết rồi, tôi vừa tra cứu một số tài liệu cổ. Xin lỗi, những gì tôi nói với cô trước đây có chút sai lầm. Tiêu Trạch Xuyên không phải chết đói, mà là chết vì trúng độc. Sao lại trúng độc được? Tính thời gian thì khoảng sau khi tuyết rơi, vậy là không còn mấy ngày nữa. Này, Tô Tô. Tiêu Trạch Xuyên, sắp đến ngày giỗ của ngươi rồi. Vương gia, hôm nay là sinh nhật lần thứ 23 của ngài, và vừa thắng trận, tôi đã làm cho ngài một bát mì trường thọ, mong ngài đừng chê. Tấm lòng của binh sĩ, bản vương sao nỡ chê. Vương gia. Vương gia. Vương gia, không ổn rồi, quân tiếp viện của hung nô đã đến. Tiếp viện, chúng thấy Ngọc Thành khó đánh, nên đã chuyển hướng tấn công Lương Thành và Đồng Thành. Nếu hai thành này thất thủ, lợi thế của chúng ta sẽ mất hết. Vương gia, chúng ta phải làm sao đây? Lấy thương của ta đây. Này, vương gia. Vết thương của ngài chưa lành, đây có một viên đan dược, có thể tạm thời bảo vệ tâm mạch. Tiêu Trạch Xuyên, cẩn thận người bên cạnh hại ngươi. Sử sách ghi chép, người bị đầu độc mà chết. Chuyện gì vậy? Lẽ nào tôi không thể nói cho cậu ấy biết nguyên nhân cái chết của mình? Lẽ nào tôi thực sự phải nhìn cậu ấy chết sao? Vương gia, cẩn thận có ám sát. Người nào? Lưu Quân Y. Lưu Quân Y. Ông cố lên, tôi sẽ đưa ông đi chữa trị ngay. Không cần đâu. Vương gia, ngài là chủ soái của quân đội, sao lại không biết trân trọng tính mạng của mình? Hãy uống viên thuốc này trước đi. Hiện tại dù có thần linh ban thuốc, nhưng chiến sự phía trước đang căng thẳng. Hãy để viên đan dược này cho những binh sĩ cần nó hơn. Không uống rượu mời lại uống rượu phạt. Chết đi. Vương gia cẩn thận. Ha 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 ha. Ngươi đã trúng độc bích lạc của ta, sẽ sớm bị chảy máu bảy khiếu, chịu cực hình mà chết. Ha ha ha. Lưu Quân Y, ngươi dám phản bội vương gia? Hừng. Ngươi, Tiêu Trạch Xuyên, đổ lỗi cho ngươi vì công cao trấn chủ. Ai bảo ngươi trận nào cũng thắng? Thái tử rất ghét ngươi, vị chiến thần em trai đe dọa ngai vàng của hắn. Ta đã biết hắn không thể dung thứ ta, nhưng không ngờ lại không thể đợi đến khi đánh đuổi hung nô. Vương gia. Vương gia. Chủ gia. Phải làm sao đây? Lưu Quân Y cũng bị trọng thương. Cái này, những thuốc này tôi hoàn toàn không biết dùng thế nào. Tìm thần linh. Thần linh chắc chắn biết. Sao lại thế? Lẽ nào thần linh đã bỏ rơi chúng ta? Như vậy cũng tốt. Như vậy cô ấy sẽ không biết ta sắp chết. Tiêu Trạch Xuyên,
Chỉ tiếc rằng ta không còn cơ hội gặp lại người nữa. Chúng ta lẽ nào thực sự không có cách nào gặp mặt sao? Tiêu Trạch Xuyên, Tô Tô. Tô Tô. Tiêu Trạch Xuyên, chúng ta lẽ nào thực sự không có cách nào gặp mặt sao? Tô Tô. Tiêu Trạch Xuyên, có phải là ngươi không? Tô Tô. Hóa ra ngươi trông như thế này. Sau này khi làm tượng gỗ, ta chắc chắn sẽ làm ngươi rõ ràng hơn. Có người muốn hại ngươi, ngươi phải cẩn thận. Ngươi nói gì? Tôi không nghe rõ. Sao lại thế này? Nếu có thần linh, xin người, đừng để cậu ấy chết. Cậu ấy là người tốt, đừng để cậu ấy chết. Tốt quá, lại có thể truyền qua được rồi. Thế nào, tra được chưa? Lưu Quả Lý quả thật có một vài loại chất độc đặc biệt của triều đại Đại Ngu được ghi chép lại, có chất độc Hoàng Tuyền, Ngũ Bộ Điên, chất độc Bích Lạc và cả phương thuốc giải độc của những chất độc này. Thật tốt quá, ngài có thể chép lại cho tôi phương thuốc giải độc của những chất độc này không? Tôi không lấy không đâu, tôi sẽ dùng thứ này để đổi. Tiểu thư Tô Tô, bức tranh sơn thủy triều Đại Ngu này còn quý giá hơn cả phương thuốc giải độc của tôi nhiều lắm đấy. Tôi vẫn là lần đầu tiên gặp một nhà sưu tầm không so đo như vậy, giác ngộ thật cao thâm. Có được phương thuốc giải độc này, Tiêu Trạch Xuyên nhất định phải sống sót nhé. Lưu Quân Y, vương gia đã trúng độc Bích Lạc, ngài hãy cứu ông ấy đi. Độc Bích Lạc. Hỏng rồi, độc đã phát tác, chưa đầy nửa ngày sẽ xâm nhập vào tâm mạch của vương gia, đến lúc đó sẽ không còn thuốc nào cứu được nữa. Vậy còn không mau viết phương thuốc cho vương gia. Chất độc Bích Lạc này là loại độc hàng đầu trong thiên hạ, ngay cả y thánh cũng không cứu được. Tôi chỉ là một quân y nhỏ bé, làm sao có thể chữa được chứ? Trừ khi cái gì? Trừ khi có được phương thuốc giải độc này, nhưng hiện tại tôi cũng không thể kiếm được. Mau xem, đây có phải là phương thuốc giải độc không? Đúng là phương thuốc giải độc của chất độc Huyền Kỳ, và còn có cả phương thuốc giải độc nữa. Thật tốt quá, không ngờ thần linh lại biết trước mọi việc. Vương gia vừa trúng độc, ngài đã lập tức ban cho chúng ta phương thuốc này. Mau đi sắc thuốc cho ông ấy. Thần linh thật tốt quá, tôi sẽ đi sắc thuốc ngay. Mau đi. Thành công rồi, máu độc đã được đẩy ra. Thật tốt quá. Tô Tô, Trạch Xuyên đã ổn hơn rồi. Ngài không cần lo lắng nữa, lần này ngài lại cứu ta một mạng. Thật tốt quá Tiêu Trạch Xuyên, năm nay anh nhất định phải cẩn thận hơn, anh biết chưa? Tại sao lại là năm nay? Điều này em không thể nói, nhưng anh hãy nhớ kỹ. Năm nay anh nhất định phải cẩn thận hơn nhé. Lời Tô Tô nói, ta nhất định sẽ tuân theo. Giết. Vương gia, quân địch xuất hiện 20 vạn viện binh, đang tấn công Lương Thành và Đồng Thành. Kỵ mãnh đã báo với ta rồi, việc này không thể chậm trễ, mau điều quân tăng viện. Vương gia, ngài sẽ tự mình đi sao? Nhưng vết thương của ngài vẫn chưa lành, hay là để hạ tướng dẫn quân đi? Hai nơi cách xa nhau. Ta sợ rằng hung nô mượn cớ tấn công hai cánh, thực chất lại muốn đánh chiếm Ngọc Thành của ta. Ngươi phải ở lại đây trấn thủ. Trạch Xuyên đã không sao rồi, Lương Thành và Đồng Thành cách xa nhau, không thể liên lạc kịp thời, nhưng việc tăng viện hai thành là cấp bách. Trạch Xuyên phải tự mình đi, lại một lần nữa mang chiến thắng về cho Tô Tô. Cái tên Tiêu Trạch Xuyên này
vết thương chưa lành đã lại đi đánh trận, có cách nào giúp anh ấy không? Đợi đã, nếu là tác chiến từ xa, hình như tôi còn có một thứ chưa đưa cho anh ấy. Tiêu Trạch Xuyên, anh đợi tôi. Hải Đông Thanh của nước Hung Nô ta, tốc độ truyền tin còn nhanh hơn cả ngựa nghìn dặm. Tiêu Trạch Xuyên, người đợi chết đi. Vương gia, là Hải Đông Thanh của quân địch, đang bay về hướng Ngọc Thành. Ngọc Thành nguy hiểm rồi, họ có Hải Đông Thanh, chúng ta có thần linh, ban tặng thần vật. Dương tướng quân, quả nhiên quân Hung Nô dự định tấn công đồng thời từ hai phía, lát nữa nghe lệnh của ta. Dương tuân tuân lệnh. Vật này lại có thể liên lạc, giống như truyền âm nghìn dặm vậy. Vật này thật tốt, thần linh ban tặng thần vật cho chúng ta nhất định sẽ lấy chiến thắng để báo đáp. Các tướng sĩ Lăng Vương quân có mặt không? Theo ta đi giết giặc. Giết. Tốc độ truyền tin của họ sao lại nhanh đến vậy? Đúng vậy, giống như có Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ vậy. Sự biến hóa quân trận của ba tòa thành như thể là một người vậy. Tiêu Trạch Xuyên, ta vẫn coi thường ngươi rồi. Chúng ta đi. Đại hãn, đã tra ra rồi. Nghe nói Tiêu Trạch Xuyên có một bảo vật, có thể giao tiếp với thần linh, nên lần nào cũng gặp hung hóa cát. Ta nói sao, cái Lăng Vương quân này chưa đầy 2 vạn người, sao lại thắng được 50 vạn hùng binh của ta? Hóa ra là có bảo vật. Ngươi đi, bằng mọi giá. Phải lấy được bảo vật đó cho ta, tuân lệnh. Cái này viết gì vậy? Không hiểu gì cả, lại chiêu binh nữa sao? Này bác, trên bảng cáo thị viết gì vậy? Là vương gia đang chiêu binh đấy. Người như cháu mà đi, mỗi tháng sẽ được phát 30 cân lương thực đấy. Trong thành còn có lương thực sao? Cháu không biết sao? Chúng tôi là từ Lương Thành chạy đến đây, nơi đó đã chết đói rất nhiều người. Chúng tôi thấy lạ là sao Ngọc Thành vẫn còn lương thực? Vì chúng ta có thần linh mặt trời phù hộ. Những thứ này đều là thần linh ban tặng, bảo vệ Lăng Vương quân thắng lợi. Đi thôi. Đại nhân, chẳng lẽ Ngọc Thành thật có thần linh? Nói nhảm, chắc là người Trung Nguyên đang giở trò lừa bịp thôi. Đi, đến phía trước xem. Vương gia, quân Hung Nô đóng quân ở cách đây 30 dặm, xem ra họ sẽ không tấn công thành một cách liều lĩnh. Quân Hung Nô đã thua 2 trận, lần này liệu họ có rút quân không? Phương Bắc khắc nghiệt, lần này quân Hung Nô không cướp được lương thực chắc chắn sẽ không dễ dàng từ bỏ. E rằng họ sẽ có ý đồ khác. À, chẳng lẽ họ định đến đây đến để đánh cắp thần linh của chúng ta? Thực ra người Hung Nô cũng khá là khổ cực. Nghe nói những dân du mục này cũng vì thiếu lương thực vào mùa đông nên mới phải đi đánh nhau. Đúng vậy. Trước đây Đại Ngu cũng từng muốn mở cửa thông thương. Tiếc là triều đình không cho phép, triều đình không làm được, nhưng anh có thể làm mà. Anh cứ an tâm đi làm, tôi sẽ giúp anh. Biết đâu mọi người sẽ không cần đánh trận nữa. Chúng ta vẫn có thể hòa thuận như gia đình. Hòa thuận như gia đình. Tô Tô quả nhiên tấm lòng ôm thế giới, mới có thể nói như vậy. Vậy thì ta sẽ cố gắng làm theo. Lộc xin chào, tôi cần 1 vạn chai nước mắm cá sấu. Cô Tô Tô, cô không phải vừa mua 500 cân sao? Sao lại mua nhiều thế nữa vậy? Không còn cách nào khác, vì số người ăn đã tăng lên rồi. Đại nhân, đúng là lương thực, hơn nữa là bột mì loại tốt. Thật sự là bột mì, và còn mịn đến thế này. Chẳng lẽ họ thật sự có thần linh? Khả Hãn nói họ có một thứ giống như cái chậu thần, chúng ta chỉ cần cướp lấy thứ đó là được. Đúng vậy, chỉ cần cướp được cái chậu thần, những thứ này sẽ đều thuộc về chúng ta. Đứng lại, chạy nhanh lên.
Không ngờ, trong thành lại có hai con chuột của bọn nô lệ lọt vào, nói: các ngươi vào thành rốt cuộc để làm gì? Hừ, các ngươi giết ta đi, ta sẽ không nói gì đâu. Được thôi. Không ngờ lại là một kẻ cứng đầu. Vậy ta sẽ cho các ngươi toại nguyện. Chỉ là đùa thôi mà. Không ngờ, ngươi thật sự không sợ chết. Vương gia của chúng ta không phải đến để giết người, ngài đến để giúp đỡ các ngươi. Giúp chúng tôi. Đúng vậy. Mùa đông này, ta có thể cho các ngươi 1000 cân lương thực và có thể mở cửa thông thương. Với điều kiện là 10 năm không được khai chiến. 1000 cân lương thực, lại còn muốn thông thương với chúng ta. Ngươi không phải đang lừa chúng ta chứ? Vương gia ta một lời nói là nghìn vàng, chưa từng thất hứa. Khả hãn, vật làm tin của Tiêu Trạch Xuyên đây. Nếu chúng ta giao nó cho triều đình của họ, Tiêu Trạch Xuyên chắc chắn sẽ bị kết tội chết. Đồ ngốc! Có 1000 cân lương thực này, người hung nô của chúng ta sẽ không phải chết đói. Còn đánh nhau làm gì nữa? Vậy Khả hãn đồng ý hòa đàm rồi chứ? Tiêu Trạch Xuyên là người đáng tin. Khí phách và tầm nhìn của ngài ấy vượt xa so với thái tử của triều đình họ. Nhưng phía thái tử của họ cứ kéo dài, đừng để hắn biết chúng ta đang hòa đàm. Cũng coi như giúp Tiêu Trạch Xuyên một tay. Vâng, đây là thứ tôi xin từ quản lý hòa ước thông thương, rất đầy đủ, người có thể tham khảo. Cảm ơn Tô Tô. Người soạn hòa ước này quả là thần nhân, lại có thể chu đáo đến vậy. Trạch Xuyên, ta sẽ đi tìm bọn hung nô để thương lượng. Đương nhiên rồi, đây là thứ đáng giá một bức tranh sơn thủy. Nhưng vốn là do ngươi tặng mà, cũng coi như là tận dụng hết giá trị của nó. Chắc quản trưởng Lưu không ngờ rằng tôi lại nhanh chóng mang bức tranh sơn thủy đến cho ông ấy. Quản trưởng Lưu, tôi mang bức tranh sơn thủy đến cho ngài đây. Ngồi đi, ngồi đi. Tô Tô, cô thật sự muốn hiến tặng bức tranh sơn thủy này cho tôi mà không cần đền đáp gì sao? Thật là ngại quá. Tôi thấy động tác của ngài cũng không giống ngại ngùng lắm. Ái chà, tôi chỉ sợ con vịt đã chín lại bay mất thôi. Nào nào, tôi sẽ pha trà ngon cho cô. Tô Tô, lần trước cô lấy mấy cuốn cổ thư ở chỗ tôi, cô đọc hết chưa? Làm 2 bản, từ nay về sau biên cương sẽ không còn chiến tranh nữa, không còn chiến tranh. Đã đọc hết rồi. Quản trưởng Lưu, ngài còn có tài liệu cổ liên quan đến triều đại Đại Ngu không? Gì cũng được, tôi muốn mượn của ngài để tham khảo. Tô Tô, sao cô lại quan tâm đến lịch sử của triều đại Đại Ngu đến vậy? Tổ tiên của cô không phải là hậu duệ của Đại Ngu chứ? À, đó là vì luận văn tốt nghiệp của tôi có liên quan đến Đại Ngu. Tôi thật sự đã tìm được một bức tranh do thất hoàng tử Tiêu Trạch Xuyên vẽ. Thật sự giống tôi ý đúc. Quản trưởng Lưu, tôi có thể mang bức tranh này về không? Tất nhiên rồi. Sao rồi, dịch sang trái một chút, rồi sang phải một chút nữa. Này, xem này. Như thế này có ngay ngắn không? Cũng được đấy. Các người đang làm gì vậy? Vương gia, sắp đến Tết rồi. Mọi người nghĩ năm nay cũng không về được, nên quyết định dán câu đối trong doanh trại, coi như là đón Tết. Các tướng sĩ nhẫn nhục chịu đựng, bảo vệ biên cương. Bản vương ghi nhớ trong lòng. Đợi một thời gian nữa, khi thư hòa đàm với người nô được gửi về kinh thành, mọi người có thể về nhà, đoàn tụ với gia đình. Thật tuyệt vời. Thì ra sắp Tết rồi. Vừa hay, gửi chút quà Tết cho họ.
Tiêu Trạch Xuyên, thật ra tôi cũng rất muốn gặp anh. Nhưng bồn tắm không thể truyền sinh vật sống, giữa chúng ta, có lẽ ngoài thư từ, sẽ không còn cách nào gặp mặt nữa. Thần linh đã gửi quà Tết cho chúng ta, ngài mau về xem đi. Về doanh trại. Thần linh nói quà Tết mà ngài ấy chuẩn bị cho mọi người sắp đến rồi. Thần linh ơi, chắc chắn người đầu tiên nhận quà là vương gia. Không biết thần linh sẽ tặng vương gia món quà gì nhỉ? Thần linh vốn dĩ đã thiên vị vương gia, chắc chắn sẽ tặng món quà tốt nhất. Vương gia, ngài cũng đang rất mong đợi đúng không? Dù cô ấy tặng bản vương thứ gì, vương gia nhất định sẽ trân trọng. Giải phẫu bệnh lý. Đây rõ ràng là kỹ thuật giải phẫu đã thất truyền nhiều năm. Cảm tạ thần linh. Cuốn sách y học này sẽ làm thay đổi toàn bộ Đại Ngu. Từ nay về sau ta nhất định sẽ cứu được nhiều người hơn. Thật tuyệt vời. Sao vậy? Người đầu tiên không phải là vương gia. Chữa bệnh cứu người là điều nên làm. Đây là thần linh tặng ta dụng cụ luyện võ. Nàng ấy gọi nó là tạ tay. Nhìn là thấy dùng tốt. Người làm tướng cần chăm chỉ luyện võ. Kỵ mãnh, từ nay về sau không được lười biếng. Chắc chắn là của vương gia rồi. Thần linh thật tốt quá. Sao nàng ấy biết? Cổ ta đau nhức cứng đờ. Hình như không có đồ của vương gia. Ta có tư cách gì mà yêu cầu nàng đối xử khác với ta? Thần linh dù có quên một người cũng là chuyện bình thường. Nàng nói có đúng không? Tô Tô. Vương gia. Vương gia. Thần linh vẫn chưa tặng ngài quà năm mới. Không ấy, ngài viết thư hỏi nàng ấy xin. Đứa trẻ biết khóc mới có kẹo ăn, phải không? Người đang nói nhảm cái gì vậy? Thật đấy vương gia, thần linh đối xử với ngài tốt như vậy, chỉ cần ngài mở miệng, nàng ấy nhất định sẽ tặng ngài. Đây chẳng phải là tuyết liên thiên sơn sao? Nghe nói loại tuyết liên này ngàn năm mới có một đóa, rất khó thu hái. Ngài đi hái khi nào vậy? Được rồi, các tướng sĩ bên ngoài không phải đang đợi ngươi bắn pháo hoa sao? Sao còn không đi? Ôi cái đầu này của ta phải đi ngay mới được. Vương gia, một lát nữa cùng qua xem pháo hoa nhé. Tô Tô, năm mới sắp đến. Cuối cùng cũng xong, không uổng công ta bỏ ra nhiều thời gian tra cứu tài liệu. Món quà này, Tiêu Trạch Xuyên nhất định sẽ thích. Chết rồi, để anh ấy đợi lâu như vậy, không biết có viết thư trách ta không? Đây là cái gì? Tô Tô, năm mới sắp đến. Trạch Xuyên không có gì quý giá. May mắn có được một đóa tuyết liên thiên sơn tặng ngài, chỉ mong ngài chăm sự như ý. Tuổi tuổi đều vui vẻ. Tặng nhiều quà như vậy, chỉ thiếu mỗi một người, nhưng chỉ có một người tặng lại quà cho ta.
Tiêu Trạch Xuyên à, Tiêu Trạch Xuyên, anh thật sự khiến người ta không biết nói gì. May mà chưa qua 12 giờ, Tiêu Trạch Xuyên, hãy đợi nhận quà năm mới của anh đi. Vương gia, bắn pháo hoa rồi, mau qua cùng xem. Đến đây. Trang, Tiêu Trạch Xuyên, nguyện vọng năm mới của anh đã thành hiện thực, dù chỉ là trên tranh, nhưng cũng coi như chúng ta gặp nhau. Nguyện vọng của ta, ngài đã giúp ta thực hiện. Tiêu Trạch Xuyên, chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Ôi, đẹp quá, nhìn kia. Này, sao vương gia lại đứng một mình ở đó? Một mình ở đó chán lắm, tôi sẽ đi gọi ngài ấy qua. Vương gia không cần nàng phải bầu bạn, ý ngươi là sao? Còn phải nói sao nữa, vương gia đương nhiên có người yêu bên cạnh. Ngài đừng dọa tôi nữa, chẳng lẽ trong quân doanh còn có phụ nữ? Tương vương có mộng, thần nữ cũng chưa chắc vô tình. Ông nói gì đi chứ, người ta mới hiểu được. Ta thấy ngươi vẫn hợp đi bắn pháo hoa hơn. Vương gia, miếu thờ thần mặt trời đã xây gần xong. Bây giờ chỉ còn thiếu bức họa thần linh. Này, bức này chính là bức họa thần linh. Bản vương sẽ vẽ lại một bức. Bức này không thể dùng để tạo tượng. Tại sao vậy? Tôi thấy đẹp mà. Chính vì quá đẹp nên vương gia mới không nỡ đem ra. Được rồi, bây giờ biên cương ổn định, một thời gian nữa sẽ về kinh. Các ngươi có gì muốn thưởng không? Thật sự được về kinh rồi sao? Tôi chỉ mong được đoàn tụ với gia đình, còn lại không quan trọng. Vương gia có nguyện vọng gì? Bản vương chỉ mong thiên hạ thái bình, cũng giống như nguyện vọng của thần linh. Vương gia, trong cung đã cử người đến tuyên chỉ. Đi thôi. Phụng Thiên Thừa Vận. Hoàng đế chiếu viết. Lăng Vương quân có công đánh lui giặc, nay lệnh cho tướng lĩnh về kinh nhận thưởng. Nhưng Hoàng thất tử Tiêu Trạch Xuyên lòng dạ lang sói, không coi triều đình ra gì. Hạ thư Hoa Đam phạm tội thông đồng với giặc, lập tức áp giải về kinh thụ án. Khâm Thử. Cao Công Công, vương gia sao có thể thông đồng với giặc? Thần tiếp chỉ. Hoa Đam cũng là vì đại ngu mà thôi. Thánh chỉ của hoàng thượng lẽ nào còn giả sao? Nếu còn chống cự sẽ bắt luôn cả ngươi. Bắt lấy. Này, Tô Tô, Tiêu Trạch Xuyên không chết ở biên cương mà chết ở kinh thành. Cái gì? Tiêu Trạch Xuyên không chết ở biên cương, anh ấy chết ở kinh thành. Tiêu Trạch Xuyên, anh đừng về kinh thành nhé. Đồn rằng trong quân Lăng Vương có thần vật, có thể biến ra
lương thảo và áo ấm cho biên cương. Bảo vật như vậy, không biết bản công công có duyên được thấy không? Cao công công, đó chỉ là tin đồn. Nếu thứ đó thật sự tồn tại, sao lại ở trong quân đội chúng tôi? Đúng vậy, những thứ đó đều là giả, hừ. Giữa mùa đông lạnh giá, sao không cất cái thùng tắm này đi? Chẳng lẽ Lăng Vương ngày nào cũng tắm sao? Tôi thấy thần vật trong quân đội chính là cái thùng tắm này. Người đâu? Mang đi. Cao công công, đây chỉ là một cái thùng tắm bình thường trong quân đội đơn sơ, không cần phải dọn dẹp cẩn thận. Công sao? Thật sự chưa từng thấy một cái chậu tắm lớn như vậy. Cao công công. Thích Mãnh ngăn hắn lại. Ngươi đang ăn gì vậy? Bẩm công công. Thích Mãnh vừa đói bụng, ăn một miếng bánh mà thôi. Hừ. Tiêu Trạch Xuyên, đừng có đắc ý. Bản công công nhất định sẽ tìm ra bảo vật, hộ tống về kinh, đánh hung nô. Triều đình các ngươi không cử người đến, bây giờ biết bảo vật ở đây, lại cử người đến. Vậy thì sao? Tiêu Trạch Xuyên, ngươi không đấu lại thái tử đâu. Mang đi. Làm sao bây giờ? Vương gia bị bắt rồi. Lời chỉ dẫn của thần linh chưa kịp xem đã bị người ăn mất. Làm sao bây giờ? Nếu ta không ăn, cái thùng này cũng sẽ bị mang đi. Đến lúc này rồi. Vương gia. Chúa gia, bây giờ phải làm sao đây? Chẳng lẽ ngài thật sự muốn vào kinh sao? Thái tử đó chắc chắn sẽ không tha cho ngài đâu. Cái thùng tắm thế nào rồi? Yên tâm, bên đó có Thích Mãnh canh giữ. Vương gia yên tâm, Dương Tuấn nhất định không phụ Mạnh. Sao vẫn chưa có hồi âm? Hắn không gặp chuyện gì chứ? Không được, ta không thể ngồi yên chờ đợi. Phó quản lý, tôi sẽ đến gặp ngài ngay, tôi có việc rất quan trọng cần hỏi ngài. Cho tôi chút đồ ăn đi, người tốt sẽ được báo đáp. Xin lỗi nhé, tôi chỉ có cái này thôi. Cô bé, vào giờ tí 3 ngày sau, giấc mơ của cô sẽ thành hiện thực. Cô sẽ gặp người mà cô muốn gặp ở triều đại Đại Ngu. Tiêu Trạch Xuyên, vào giờ tí 3 ngày sau, tôi có thể đến Đại Ngu triều gặp anh. Là thần linh sắp giáng trần. Tốt quá. Canh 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 canh, Tiêu Trạch Xuyên, nguyện ước năm mới của ngươi đã thành hiện thực, dù chỉ là trên bức tranh, nhưng cũng coi như chúng ta đã gặp nhau. Nguyện ước của tôi. Sao ngươi lại đến đây? Tại sao lại đột nhập ngục? Vương gia là thần linh sắp giáng trần Đại Ngu triều. Cái gì? Mau ra ngoài, bản vương sẽ tự mình đón thần linh. Lưu Quân Y, ai đã làm bị thương các ngươi? Là Cao công công, hắn dẫn người xông vào. Là thuộc hạ bảo vệ bất lực, nên mới để Cao công công mang đi cái thùng tắm. 3 ngày sau, thần linh sẽ giáng trần, nhưng cái thùng tắm hiện tại đang ở trong tay Cao công công. Lúc đó, họ sẽ làm gì với thần linh? Chắc là không đâu. Lúc đó, Cao công công có lẽ sẽ bị thần linh trừng phạt. Đi tìm. Trong vòng 3 ngày, nhất định phải tìm được cái thùng tắm. Tuân lệnh.
Ái chà, đây là cái gì vậy? Sao vậy? Vừa nãy chính là thứ này, đột nhiên bay đến đậu trên đầu tôi. Đây là vật gì? Sao lại kỳ lạ thế? Nhìn này, hình như là một bộ quần áo. Đây là quần áo. Đúng là trái với thuần phong mỹ tục. Gái ở lầu xanh cũng không mặc như thế này. À, đây lại là cái gì nữa? Những thứ này đều từ cái thùng tắm bay ra. Tiêu Trạch Xuyên, tôi sẽ gửi một ít quần áo và đồ dùng hàng ngày qua, người giúp tôi cất giữ cẩn thận nhé. Còn nói, đây không phải là bảo vật. Trong thư có nói, đại khái là vị thần linh toàn năng. Chỉ cần thái tử có được vật này, lo gì đại sự không thành. Nhanh lên, mau cất giữ đồ của thần linh, cho cẩn thận. Đến lúc thần linh giáng trần, bản công công sẽ là thái giám số 1. Quân đội Lăng Vương nghe lệnh, tất cả mọi người theo ta đuổi theo thần linh. Tuân lệnh. Bà ơi, thần linh là gì vậy? Thần linh à, là khi chúng ta gặp nguy nan, sẽ mang đến lương thực cho chúng ta no ấm và ngừng chiến tranh. Vậy cháu cũng muốn đi. Cậu bé, cậu còn nhỏ lắm, đợi lớn lên rồi hãy đi. Xuất phát, đi. Vương gia, chúng ta đã đuổi theo 3 ngày 3 đêm, cuối cùng cũng đuổi kịp Cao Công Công và những người kia đang ở phía trước. Bây giờ đã gần đến giờ tí. Phải lấy lại cái thùng tắm trước khi thần linh giáng trần. Tuân lệnh, đi. Theo sát. Tất cả phải cẩn thận. Đây là bảo vật duy nhất trên thế gian. Nhanh, bao vây họ. Cuối cùng cũng tìm thấy các ngươi, mau trả lại cái thùng tắm, lớn mật. Hộ tống bảo vật về kinh, là ý chỉ của Thánh Thượng. Tiêu Trạch Xuyên, ngươi định kháng chỉ sao? Đây thực sự là ý chỉ của Phụ Hoàng hay là ý chỉ của Thái tử? Ngươi tự hiểu rõ. Động thủ tấn công. Bảo vật của ta ơi! Đại ngu triều lúc nguy nan, nếu được thần linh thương xót, ban cho dân chúng cơm áo, cho binh sĩ con đường sống. Hoàng thất tử Tiêu Trạch Xuyên nguyện lấy cái chết để hiến tế. Ơn của thần linh, chúng thần không biết lấy gì báo đáp. Ngọc bội là di vật của mẫu hậu, mong ngài đừng chê. Đợi khi bình định xong, Trạch Xuyên nhất định sẽ bẩm báo Phụ Hoàng, xây dựng miếu thờ cho ngài. Xin chào, tôi không phải thần linh. Tôi tên là Lâm Tô Tô, là một cô gái bình thường. Tôi muốn đặt 2 vạn bộ quần áo thu, còn 10.000 chiếc áo len và áo bông, 5.000 đôi ủng. Chủ tiệm, tôi cần 2.000 cái máy sưởi nhỏ này, thêm 2.000 cái nữa. Máy phát điện năng lượng mặt trời, cần hàng có sẵn. Thần linh lại muốn trao mặt trời cho chúng ta. Trời không diệt quân đội của ta. Tạc Xuyên điêu luyện nông cạn, không có bức họa Tô Tô, đành phải họa theo tưởng tượng. Chúc Tô Tô sinh nhật vui vẻ, mãi mãi bình an. Cả hai người đều là nam nhi tốt của gia đình, cũng là nam nhi tốt của nước Đại Ngu. Không có lý do gì để ai phải chết, ai phải sống. Ta phải tự mình dẫn quân ra khỏi thành. Quân Hắc Giáp, theo ta, ra khỏi thành nghênh địch. Tuân lệnh, phóng, giết. Vương gia, Xuyên, ngươi đi trước đi. Nói bậy bạ gì vậy? Là ta dẫn các ngươi ra đây, tất nhiên phải dẫn các ngươi về. Chẳng lẽ thần linh muốn bỏ rơi chúng ta sao? Như vậy cũng tốt. Như vậy, nàng sẽ không biết ta sắp chết. Chỉ tiếc, ta không còn cơ hội gặp lại người nữa. Chúng ta chẳng lẽ thật sự không có cách nào gặp mặt sao? Tiêu Trạch Xuyên, ta đến gặp ngươi đây. Xong rồi, bảo thùng hỏng rồi. Lần này thần linh sẽ không bao giờ xuất hiện nữa. Sao lại có thể như vậy? Bắt hết bọn chúng lại cho ta.
Tuân lệnh. Sao lại có thể như vậy? Chẳng lẽ ta thật sự không có cách nào nhìn thấy hắn sao? Nếu có thần linh, xin ngài, hãy cho ta gặp hắn một lần. Ta Tiêu Trạch Xuyên khẩn cầu thiên công, cho ta gặp Tô Tô. Dù phải chết, ta cũng cam lòng. Tô Tô, là ta. Người thật sự đến rồi. Ta đến rồi.